Dạ. Xin chào quý vị khán giả, tranh thủ vô cùng luôn. Mà vừa về Mỹ Tho để khai trương cái Coleman Food Mart ở dưới Mỹ Tho thì hôm nay thì Coleman tranh thủ ghé thăm nhà chú Thái Văn Hai. Chú là một cái nghệ sĩ đàn guitar phím lõm đàn cổ, và chú chỉ có gọi là một số bạn gọi là độc thủ cầm á, chứ là chú có một cánh tay. Dạ anh khỏe không anh? Dạ trời lâu quá mới gặp anh nhớ em không? Nhớ à? Dạ hôm nay sẵn đi ấy ghé thăm anh một chút. Dạ vâng, dạ. Dạ anh ngồi đây anh. Dạ vô đây đi, vô nhà đi. Dạ ngồi đây. Các bạn chắc là mọi người nữa, trước các bạn mà có xem mấy cái video của Coleman thì chắc là nhớ em thấy nay em thấy anh trẻ ra đó. Dạ gì già tới chứ trẻ gì. Hôm trước em gặp anh là lúc đó anh mấy năm rồi ha, 2 năm trước rồi. Cũng 2 năm rồi. Dạ. Năm nay anh tổng bao nhiêu rồi anh? 71 rồi. 71 là tuổi Tây hay tuổi Ta ta? Tuổi Ta. Tuổi Ta. Tuổi Ta là 71, là 70 á, 70 chẵn luôn á. Anh sinh năm mấy? Anh nhớ không? 49. Sinh năm 49 hả? Gì? 49 này là 72 rồi. 72 nè. 72 tuổi Tây, 73 tuổi Ta. Dạ, anh ngồi đi chơi đi anh. Ngồi ngay trên bàn thấy cái một chỗ có giấy chứng nhận nè, tiết mục. Cái này giữ mấy cái đợt mãi thanh xuân giải mã kỳ tài với người khuyết tật Việt Nam. là tiết mục độc tấu guitar phím lõm, 8 câu năm xuân và 2 câu giọng cổ. Huy chương bạc. Bộ này năm 2019 luôn á anh, mới đây hả? Mới năm ngoái đây, tiếng hát người khuyết tật lần thứ 2. Là anh biểu diễn thôi gì phải không anh? Anh biểu diễn độc tấu. Dạ. Dạ. Anh ngồi đi anh ngồi chơi. Em tính mời anh tham gia cái show, làm cái show riêng danh đó. Dạ. Dạ, chắc anh ngồi đâu? Anh ngồi đây đi, anh ngồi bên đây nè. Bên kia hả? Anh ngồi đó đi, anh ngồi bên đó nó sáng hơn á, quay rõ đẹp. Dạ. Quyền Linh hướng dẫn chương trình. Dạ. Với Diệu Nhi với Thanh Dân. Rồi, anh ngồi đây. Chương trình mãi mãi thanh xuân á phải không? Dạ. Mãi mãi thanh xuân với giải mã kỳ tài. Dạ đây, anh ngồi đây. Anh ngồi cho nó sáng sủa. Dạ hôm nay em về Mỹ Tho, tranh thủ nói chơi ghé qua thăm anh, hỏi thăm sức khỏe anh, với lại có ít quà gửi biếu anh vậy thôi. Dạ. Rồi hai nữa là tính mời anh tham gia cái chương trình mới. Cái chương trình này làm riêng cho anh, chứ không phải là chương trình đi chung với người khác. Được không? Ánh sáng thấy rõ không? Thấy sáng không? Thấy mặt chú sao? Rồi. Thì cái chương trình này là em đang tìm kiếm những cái người mà một số những người có những tài năng này mà cái thiếu điều kiện. Ví dụ như anh thiếu điều kiện về đương nhiên là gia đình khó khăn không nói rồi, cái hai nữa là một số người bị khuyết tật cũng có. Đó thì lập tức là em nghĩ ngay tới anh liền. Rồi em làm cho anh một số anh chú Hai Liêm ở đàn Thao trên phà Cùng Khương. Rồi em làm cho cho anh Thanh Điền ở Thốt Nốt. Em không biết mấy anh không, em chỉ nghĩ chắc anh không biết mấy vị đó đâu, nhưng mà cái này là đi dạ. làm tới chỗ làm hay làm cái điểm. Dạ chắc là phải kiếm một cái điểm xong em tổ chức riêng cho anh đó. Bị lãng tai hả? Chết cha. Nghe nói cái này thì nói gì rồi. Dạ em nói vậy là anh nghe đúng không? Dạ. Em gắn này cho để anh nói chuyện cho khán giả. Xuống đây một lần cách đây cũng 2 năm rồi. Dạ, hơn 2 năm. Em mà nhớ bữa đó anh làm gà rồi tùm lum hết, ăn vui quá trời đất luôn. Dạ. Lúc này đôi chiếc bê bối quá, mấy đứa nhỏ con đi làm hết trơn, đứa đi làm công ty, còn đứa đi làm hồ, đi làm gần Tết này làm nó kiếm tiền. Dạ.
Anh có mấy cháu em quên rồi. Tôi một đứa con gái với thằng cháu nội với thằng chồng nữa, hai vợ chồng nó ở chung với thằng cháu ngoại ở chung với tôi, còn hai thằng con trai thì ở riêng ở trên, ở bên vợ nó, làm ăn bên vợ được, còn nó ở bên vợ nó. Tức là một gái hai trai. Một gái hai trai. Là giờ là ông nội ngoại rồi đó. Có cháu nội cháu ngoại đầy đủ rồi. Dạ. Đúng rồi, hôm nay anh 70 mấy rồi mà. Chú Thái Văn Hai thì chắc là những người nào xem truyền hình nhiều thì chắc cũng sẽ biết chú. Nhưng mà thật sự là một cái chương trình mà để dành hẳn cho chú thì trước giờ thì cũng chưa có hẳn một cái chương trình nào dành riêng cho anh hết. Dạ. Thì nguyên cái chương trình cũng như có ban tổ chức rồi. Dạ. Nhiều nhân tài. Nên là cái chương trình ngày này là em làm riêng cho anh á. Anh là chính. Còn mình có thể sẽ mời thêm một vài người cũng biểu diễn chung với anh. Thì vậy cái chương trình mình làm tới 1 tiếng rưỡi lắm. Thành ra là 90 phút là một mình anh thì đánh, một mình anh biểu diễn không thì em nghĩ cũng được thôi, nhưng mà em sợ nó sẽ không có đủ hấp dẫn á. Rồi có người ca nữa. Cũng phải kiếm thêm một số người tới ca phụ anh. Đó. Thì hồi trước anh nói anh thích ai ca ai được cái gì? Chọn người khuyết tật không? Dạ không, có người bình thường. Bình thường cũng được nữa. Dạ, bình thường cũng được. Thì cũng có một số người là họ đam mê, có người thì khuyết tật, có người thì gia đình khó khăn, có người thì cũng bình thường như bao nhiêu người khác, nhưng mà cái đam mê đó tức là họ rất là giỏi. Chẳng hạn ví dụ một giáo sư dạy nhạc ở trên Đắk Lắk thì chú đó, anh thầy đó, thầy sáng tác ra tới thầy có thể chơi được 10 mấy nhạc cụ mà thầy đi dạy không à, chứ chưa bao giờ mà diễn một show nào hết trơn. Nên nó mình tìm mấy nhân vật kiểu vậy á. Còn anh thì anh cũng đi diễn nơi này nơi kia, nhưng mà vì anh không có một cái chương trình nào riêng dành cho anh. Mà anh thì em thấy rất đặc biệt nha quý vị các bạn, chỉ có cho anh chú Thái Hai là chỉ độc thủ á. Đó, các bạn hay nói là độc thủ cầm á. Là chưa, chứ Hai chỉ có một cái tay thôi, nhưng mà vừa đàn vừa bắn phím tất cả mọi thứ. Lục quyền cầm. Độc quyền cầm. Lục quyền cầm là cái guitar phím lõm mình gọi. Dạ. Này anh nếu mà tính tới bây giờ là mấy chục anh chơi đàn bao nhiêu năm rồi ta? Tính giờ tôi cũng mấy chục năm rồi. Tôi biết rồi, hồi mới đời là mới 18 tuổi. Năm nay 71 rồi. 73 rồi. Tính tụi ta là 73, rồi 18 tuổi là tới 73 là tính bao nhiêu năm ta? 55 năm hả? 55 năm. Một cái đàn guitar phím lõm. Tôi cũng mày việc cái đó mà cũng chịu khó, chứ nếu không là buông bỏ rồi. Dạ. Tay là làm bất mãn là nghỉ. Dạ. Bỏ. Mà cái lúc anh tập á nó khó khăn lắm. Dạ. Từng giai đoạn ban đầu thì chỉ ngón khải ngón bấm từng chữ rồi đó. Dạ. Rồi cũng có một số bên ngoài đánh giá nó mày tại mày ham mày làm được chứ mày đời sao được, đời tao hai tay đây mà tao còn không được, đây mày có một tay mà làm kiểu đó chuyện nào được. Dạ. Chính vì chỗ đó mà lúc đó mà cái tinh thần mình lên được cái tinh thần. Dạ. Cũng như cái hát hỗ trợ mình được cái nguồn động lực đó. Dạ. Kiểu như người ta nói về mình tự ái đúng không? Mình chứng minh cho người ta thấy là mình làm ngược lại. Dạ. Nhưng mà chính xác là lúc nào anh mới cầm cái đàn lục quyền cầm lần đầu tiên? Cũng 3 năm mới đờn được. Không, lúc anh mấy tuổi á? Lúc năm mấy tuổi? Lúc đờn được 26 tuổi rồi. Lúc là 26 tuổi. 26 tuổi. Dạ. Còn lúc mà bắt đầu cầm cái đàn lục quyền cầm lên đầu tiên là 18 tuổi. 18 tuổi. Mà trong cái dịp nào anh nhớ không? Hồi đó cũng đam mê. Dạ. Cái nguồn đam mê rồi mấy ông chơi tài tử hồi đó ở địa phương này, dân tài tử chơi tài tử đờn ca với lắm, chiều rồi dụm lại 5-7 người đờn ca. Dạ. Rồi tôi đam mê mình khoái mà. Dạ. Non theo. Dạ. Mấy ông nghỉ chơi để đờn xuống thì tôi lại tôi ôm đờn lên tôi bắt tôi vào. Chú vào hả? Liên tu quá trời.
Rồi có ông nó thôi trời ơi mày đừng có phá đứt dây tao rồi, mày đơn gì nữa còn mày đơn, tao hai tay đây mà tao làm còn xong. Nhưng mà cái anh nói câu đó là giờ ảnh còn sống không anh? Chết rồi. Dạ chết rồi. Mà anh đó cũng thầy đờn luôn hả? Cũng đại là tay đàn hồi đó ông ở đây là nổi tiếng á. Dạ. Nó cái dùng Anh tên gì chú đó tên gì? Sáu Phước. Sáu Phước. Sáu Phước nổi tiếng à. Sáu Phước là ở vùng Tiền Giang là nổi tiếng lắm mà chú. Đúng rồi, đó là coi như là đại ca, đó là đờn guitar là ổng. Sờ thử coi chú Sáu Phước là cái gì? Ồ. Sao ổng truyền ổng dạy cũng có nhiều anh em lắm, nhiều Dạ. anh em học ổng. Nhưng mà xong cuối cùng có dạy anh không? Có, cũng có. Thì lúc ảnh nói là chú đó anh Sáu Phước nói vậy nhưng mà vẫn dạy cho anh. Vẫn vậy. Dạ. Nhưng mà tôi học đơn giản lắm. Tôi chỉ nghe tiếng đờn là tôi đờn miệng được rồi, là tôi cầm cái đời tôi đờn theo rồi, y chang vậy đó. Cho mấy ông kia thì phải cầm tay dạy rồi phải Rút ra rút vô, hai người một người nhịp nhàng đó. Khán giả nghe thấy giờ chú Hai nói vậy đó, tức là chú Hai đã có khiếu rồi chứ không phải là chỉ cần nghe là đờn miệng theo được rồi chứ chưa nói là ấy, cho nên là nên mới học mới nhanh vậy được. Tôi nghe Văn Vĩ mà đờn trong cái dĩa hát máy hồi xưa, dĩa hát máy mà quay dây thiều đó. Dạ. Nên Văn Vĩ đờn là tôi đờn miệng được là tôi bắt chước tôi đờn theo. Chú anh Văn Vĩ là Văn Vĩ là danh cầm đó. Nếu mà nói mà đàn là chắc số 1 Việt Nam á anh ha. Văn Vĩ là danh cầm Việt Nam mà. Danh cầm Việt Nam. Việt Nam này là số 1. Thôi. Sau này mới có mấy người thêm là Văn Giỏi, Văn Giỏi sau này. Dạ. Chứ Văn Vĩ là đầu tiên là Văn Vĩ Nam Cơ là chú là coi như trùm á, là tổ sư luôn á. Tổ. Đây nè, nó coi chú Phước nè. Cái gì? Ở đây nè, anh Sáu Phước không có thông tin gì chú Sáu Phước hả? Dạ, ít lắm ạ. Ông chết lâu rồi, chết trong nay chứ 10 năm có trên. Dạ. Hồi đó chơi theo cái thời đó, thời xa xưa mà chơi văn nghệ rồi thời đó. Rồi mấy ông cũng tổ chức lại coi một cái đoàn văn nghệ. Dạ. Mà hồi đó đâu có điện đài với bây giờ. Dạ. Cũng hát cũng trình diễn ban đêm vậy, rồi đèn mang sông cái đèn mà bom đèn mang sông đó. Dạ. Rồi mấy ông chế tạo đóng cái thùng rồi làm màu trắng đỏ xanh, miếng cà xuống dụng cổ cái là rút cái xanh ra đút cái đỏ vô. Vậy mà chơi vui. Hào lấy thêm cái máy nữa. Anh thủ sợt cái khung hai người đó con. Là nghe Văn Vĩ là coi như là nghe là bắt chước được luôn á. Văn Vĩ và chữ đờn của ổng là phải nói chứ khó đối thủ, không có đối thủ. Dạ. Tới bây giờ là anh vẫn tôi nhiễm chữ đờn của Văn Vĩ cho nên bây giờ tôi đờn có những cái giống chữ đờn của Văn Vĩ. Dạ, giống cái chữ đờn á anh. Trong cái đờn cổ người ta gọi là giống chữ đờn á anh. Ví dụ là cái gì anh? Thí dụ cái chữ nào anh đờn là có cái nét giống anh giống chú Văn Vĩ. Nó số dụng cổ. Dạ. Còn bài bản kia ngồi đờn tùm lum hết. Chữ nào thuận thích rồi. Còn bây giờ mấy cái tay trẻ mới nổi lên bây giờ đờn thu liên tu bá trận đờn thu chạy dữ lắm. Dạ. Chạy như pháo nổ. Cái hồi đó Văn Vĩ đờn chữ nào ra chữ nấy từng chữ. Nhưng mà thật ra đờn như pháo nổ thì đờn cái kiểu mới vậy. Kiểu mới bây giờ đó, dạ. Nhiều bây giờ có nhạc sĩ trẻ, bây giờ nhạc sĩ gì tôi quên tên rồi. Trời ơi đời nghe mệt chết. Đờn nghe mệt chết. Là cái đờn cổ là đặt cái đặc điểm đó là phải chữ nào đã chữ đó, nghe nhấn nó nghe mới đã. Bóng du dương âm điệu trầm bóng du dương, còn này đờn không cầm mùi, rồi chỉ đờn nhanh chạy chữ rồi. Ở Cần Thơ có Định Lực. Dạ. Cũng cục vai như tôi vậy nè. Cũng đờn như tôi. Dạ. Khiêu đờn tân nhạc. Tân nhạc phải hết hai tay, phải hết 4 ngón, hoặc khi nhiều khi dùng hết 5 ngón luôn. Còn có con tay.
Đời nhạc đâu có đạt chuẩn được. Là Định Lực. Là anh Đần Tân Nhạc, Đần Tân. Đời nhạc. Còn mình Đần Cổ. Dạ. Trình diễn cái chương trình Kỳ tài đó hả? Hay sao? giải ma kỳ tài đó. Dạ. Không, nhưng mà nói gì thì nói, chỉ có một tay thôi mà vừa đàn vừa bấm vừa lẫy phím thì cái đó nói thật sự là khó vô cùng. Mà đàn tới cái đẳng của chú Hai rồi là bây giờ là đàn hát bình thường của anh, đó ca sĩ chuyên nghiệp rồi anh hát anh mấy cái giọng ca chuyên nghiệp là mình đàn bình thường thôi, đúng không anh? Dạ. Ví dụ anh hòa tấu rồi được chung được không? Được luôn hả? Bình thường. Ví dụ ngồi chung với cái dàn tài tử có mấy người nữa thì anh cũng anh vẫn hòa tấu thoải mái. Cơ bản nắm cơ bản của mình là được rồi. Đó thì em tính vậy đó, tại vì một cái chương trình dành cho anh, nhưng mà anh sẽ chính, đúng không? Anh sẽ có những cái tiết mục của anh chính. Ví dụ như chương trình nó 12 tiết mục đi, thì anh có khoảng 4-5 tiết mục là anh độc tấu. Rồi bên cạnh đó là có hòa tấu, có song tấu. Ví dụ anh đánh chung với đàn tranh, hoặc là đánh chung với đàn kìm, hoặc là đánh cả một dàn 4-5 người, ví dụ vậy. Đó thì hòa tấu. Rồi mình đàn thì có bài thì có ca sĩ, có bài không có ca. Đó, thì một chương trình nó diễn ra khoảng từ em nghĩ chắc khoảng đó khoảng 1 tiếng rưỡi. Độc tấu. Dạ. Có những bài độc tấu không chứ không. Dạ, có bài độc tấu không nghe mới đã. Hoặc là anh đi một cây đàn của anh thôi, một cây lục quyền cầm của anh, rồi có một người ca cổ, như vậy. Anh đệm vậy đó thì anh vẫn biểu diễn được cái ngón đàn của anh. Thì cái chương trình này nó như vậy, thì tức là nó vậy rồi thì em tổ chức anh một cái chương trình, có thể là ở đây là ở Cai Lậy thì tụi em sẽ kiếm một cái địa điểm nào đó mà đông bà con, ví dụ có thể mình lên Mỹ Tho hay là mình lên thành phố á, mình kiếm một cái chỗ, một cái nơi mà nó đông để mời bà con tới coi. Cai Lậy có cái hậu, trong cái hội người mù á, có con Phương á, người ca cổ xuất sắc mù, nó trong hội người mù. Cái Phương hả ta? Trúc Phương hả? Trúc Phương đó. Trúc Phương có tham gia cái chương trình của em tuần trước, có tham gia. Có ha. Dạ. Bé Trúc Phương xinh gái lắm, mà hiền lành dễ thương lắm. Dạ. Đẹp gái lắm. Đẹp gái lắm. Hồi xưa có tham gia Đường Đến Danh Ca Giọng Cổ của em. Dạ. Cũng có Cai Lậy luôn hả anh? Cai Lậy. Ồ, vậy hay quá. Cuba, ở Cuba. Dạ. Bởi vì hồi nào giờ tôi cũng chưa biết nữa, nhưng mà cái đợt mà đi hội diễn đi diễn ở trên xuống Tiền Giang này, dợt chương trình đi diễn ở thành phố. Dạ. Tôi mới biết nữa. Anh ở Cai Lậy này có cái chỗ nào mà họ thường có chương trình nghệ thuật mà họ về đông không anh? Cũng có. Là chỗ nào á? Ví dụ có thể mình ra đó mình tổ chức cái show tại đó. Dạ, anh uống nước đi. Cũng có, mỗi lần cái chợ mới bây giờ chỗ đó có cái sân rộng lắm. Các đoàn hát rồi kia nọ tổ chức nghệ thuật biểu diễn bóng rổ rồi kia nọ đó, bây giờ tại chỗ đó thành lập cái chợ rồi. Ủa vậy hả? Nhưng mà chỗ đó họ làm cái sân khấu ở đó. Bây giờ thành rồi làm cái chợ hai bên phố rồi, vậy đâu có làm được nữa. Không được, cất phố rồi dễ phố. Bây giờ có làm được rồi ở với khu văn hóa. Dạ, văn hóa Cai Lậy á hả? Cai Lậy. Dạ, văn hóa thị xã hả? Thị xã đó. Nhưng mà chỗ đó người ta đến không? Đến chơi chỗ đó rồi ngay cái. Chỉ cần thông báo là người ta đến thôi, đúng không? Đến dạ. Nhà văn hóa thị xã. Nó nốt lại mấy cái. Thì đó tụi em đang tính là nếu không ấy thì phải về Mỹ Tho. Thì Mỹ Tho thì mình Mỹ Tho có cái sân khấu của nhà văn hóa Mỹ Tho đó, có cái sân khấu của chỗ dưới nước đó. Đó chỗ đó cũng lớn hả? Chỗ trình diễn chỗ đó, chỗ có diễn chỗ đó một lần. Đó, lớn lắm, chỗ đó rộng lớn lắm. Đó. Thì có chỗ đó mình làm rộng để được nhiều. Em tính mấy trăm khán giả đó. Nhà văn hóa của tỉnh mà. Ồ. Chỗ đường xuống vừa qua là không á. Dạ. Rồi, nốt vô luôn để có thể tìm bối cảnh nha các bạn. Đó, cái chương trình nó vậy rồi. Một số chương trình thì tụi em có, thứ nhất là như này, cái chương trình này là dành riêng cho anh, là em là người làm á, thì không chỉ mình anh, nhưng mà tụi em trong cái mùa đầu tiên này tụi em có khoảng 10 mấy người đó, thì anh là chắc là nhân vật thứ 6 thứ 7 vậy đó. Em quay được 4 tập rồi. Thì giờ em sẵn hôm nay em đi về Mỹ Tho này, em ghé em tranh thủ chạy qua thăm anh, hỏi thăm anh. Thì chương trình này thì nó sẽ có cái phần cát xê của chương trình, thù lao chương trình dành cho anh là 5 triệu. Nhưng mà sau đó nữa xem á, khán giả đến xem miễn phí.
nhưng mà họ sẽ quý anh, nhưng họ thích anh, họ thương anh đó, thì họ cứ tặng cho anh, cái họ cứ bỏ phong bì để tặng anh đó. Rồi giống như là thay vì mua vé thì họ sẽ bỏ phong bì vô, có người 100, người 500, người 1 triệu, 2 triệu rồi họ cho bớt. Thì trung bình một chương trình như vậy em thấy là người khán giả là thấp nhất là họ cũng được vài chục triệu, thì làm chương trình để tặng anh thôi đó. Thì toàn bộ cái đó là em gửi anh hết đó. Thì tại vì em nghĩ là có những cái nhân vật như anh, là những cái người kỳ tài giống như chú Hai, mà nói thật sự là kỳ tài, mà cái tài năng thì ai cũng, thì chúng ta cũng gặp rất nhiều, nhưng mà nếu mà một cái người mà lành lặn thì mình sẽ cảm thấy điều đó nó cũng đã khó rồi. Nhưng mà với những cái người mà khiếm khuyết á, thì thật sự là cái tài năng của họ phải nói là còn phải đáng trân trọng hơn gấp bội. Chính vì vậy cho nên là mình nghĩ là nói là kỳ tài là cũng đúng. Tại vì có một tay sau đàn cũng không hiểu luôn. Mà mình đã chứng kiến rồi, mình đã đến đây cách đây hơn 2 năm rồi. Cũng ngồi ở chỗ này, ngồi bên kia. Rồi chứng kiến chú Hai đàn, rồi xong còn ra bên hè rồi nữa, ăn cái bữa mà gỏi gà, rồi ăn cháo gà ngon lắm luôn, nhớ luôn đó. Thì 2 năm mấy là xuống thấy chú Hai vẫn khỏe là mừng rồi. Nhưng mà 2 năm mấy là giờ là từ 70 thành 73 rồi. Thì chắc là mình cũng hy vọng là dạ, thì nên lần này em xuống là em có lời mời, em mời anh tham gia chương trình đó. Thì em nghĩ tiền bạc thì thực sự thì nó cũng mình cũng cần, nhưng mà với anh thì em nghĩ là có một cái chương trình mà nó dành riêng cho anh thì chắc là anh cũng rất là hạnh phúc, em nghĩ vậy. Gì là định chừng nào mới mở cái chương trình? Dạ chắc là anh thì chắc sau Tết em mới quay. Trong Tết hả? Dạ sau Tết. Sau Tết. Dạ giờ còn có 3-4 tuần nữa Tết rồi. Thì tuần tới này là em phải đi quay ở trên Đắk Lắk, cũng một cái giảng viên trường văn hóa nghệ thuật trên đó. Rồi tuần sau nữa là em quay một cái anh Trần Nên, cũng khiếm thị hết, vừa đàn vừa hát. Thì anh này nếu mà nói về thầy đàn thì chắc không có cửa, mà chắc có khó so sánh với anh lắm. Thầy anh này dân nói mà đàn là coi như hàng đẳng cấp rồi. Hôm rồi lên cái chương trình Bình Dương vô có quay lên cái chương trình Độc Lạ Bình Dương, có hai cái dạ em biết cái kênh đó. có cô có Bạc Liêu á. Dạ. Mà có thấy tôi trong lên cái mạng đó. Dạ. Sao mà có tìm tòi được cái số điện thoại của tôi, của điện cô. Dạ. Nay tôi có hỏi. Dạ. Cô nhắn xuống chơi chơi hoài. Dạ. Cô này cô cũng mến mộ tài năng của tôi. Dạ. Nên có người ta đần hay cho hay quá. Dạ. Ở dưới này cũng có nhiều người đờn, mấy mù đờn dớ bẹt. Dạ nói chung là nhưng mà giờ anh ở đây với ai anh? Dạ. Ở đây với vợ chồng nhỏ con gái. Con gái ở chung nhà luôn. Dạ. Rồi cháu nó cũng ở đây luôn. Ở đây luôn. Trời cái này làm cái này vui nha. Rồi cháu nội cháu ngoại rồi đi coi ông nội ông ngoại riêng một chương trình đặc biệt dành cho ông nội ông ngoại. Đó thì chắc là tụi em sẽ có mấy bạn đó, mấy trợ lý của em ngoài kia đó, các nó sẽ trao đổi với anh thêm. Chương trình xác định ngày nào quay cho anh đó. Thì em nghĩ là tại vì em với anh có duyên tới 2 năm mấy rồi. Thì cũng cùng cái lúc mà với anh Thanh Điền á đó, cũng cái đợt sau anh Thanh Điền nữa, đi trước anh Thanh Điền mình gặp chú Thái Hai trước anh Thanh Điền luôn. Thanh Điền chồng của Thanh Tú Huệ ha? Dạ không anh Thanh Điền mà bị khiếm thị á. Anh đánh coi như anh đánh guitar thùng, anh đánh cổ được, đánh tân được, mà đánh mà vỗ giống như là nguyên ban nhạc vậy đó, hay lắm. Dạ ảnh ở bên Thốt Nốt. Là cũng nhân tài. Dạ nhân tài anh, em quay rồi. Bên Cần Thơ mà ở cũng có, tôi quên tên rồi, là ông chơi cũng nhiều loại đờn đó. Dạ. Mà ông chế cây đờn của ông, cái đờn hai cần cũng có, rồi vừa cây Mình Phước chú Phước gì phải chú Phước vừa cây độc quyền luôn đó. Dạ. Độc quyền chơi độc quyền buông cái cần với ta chụp được là 3-4 cây vô một chỗ luôn á. Ông chơi cái đờn ông nguyên về. Dạ. Cũng quái, cũng đúng là kỳ tài á. Nghệ nhân đặc biệt rồi. Dạ. Nhưng mà anh hồi trước anh đàn cho ai? Anh đã từng đàn cho ai anh?
trước hồi đó sau rồi sau thời gian sau tôi đời nhìn diễn rồi đi theo đoàn cải lương, đi theo đi sống trâu nổi gạo chợ nước sông cùng lum đó. Dạ, dạ. Có cái đoàn nào lớn lớn mà nổi tiếng không anh nhớ? Cũng có đoàn cung nhỏ nhỏ không à. Dạ, dạ. Vì không có người dẫn dắt mình, không có điều kiện. Dạ. Nhưng mà Khán giả thì ái mộ nhưng mình không có điều kiện để vượt lên. dạ, dạ. Mà hồi đó ém tài đó, không phải như Hồi đó em tài luôn. hồi đó ém tài. Anh là trước anh có trước giờ anh có đàn cho một bạn nào mà cho một ca sĩ nào mà có tên tuổi xịn chút á? Có, tôi Thanh Công Huệ, tôi có đàn nha Thanh Công Huệ. Có đàn Thanh Công Huệ, trời ơi giờ Thanh Tuấn có đời luôn. Tấn Giao cũng có. Tấn Giao. Tấn Giao rồi vợ bên Bến Tre nè. Rồi giờ mà mời được mấy anh chị đó ngồi lại, anh làm ngồi chương trình với anh hay á. Để em mời thử nha. Thanh Công Huệ tôi có đời của ca. Nhưng anh đâu còn liên lạc của mấy anh chị đó đúng không? Không có. Dạ, tức là mình ngồi, tức là mình trong cái buổi cái chương trình đó mình chương trình mình ngồi chung vậy. Mãi mãi thanh xuân á. Đại truyền hình có mời của Lân Ca tôi đời. Dạ, Thanh Công Huệ á. Ồ. Thanh Tuấn thì ảnh đi show xuống miệt vườn nè. Dạ. Thì đi hoài à? Cũng mấy lần rồi. Dạ, dạ. Ảnh năm nay lớn tuổi rồi già. Điều ca cũng còn hay lắm ha. Ca còn hay. Cái nét thì ca vẫn còn hay nhưng mà cái hơi rồi nó cũng mất hơi nhiều rồi. Lớn tuổi làm sao còn. Lớn tuổi rồi có hơi hám nó cũng giảm đi rồi. Dạ. Đâu có thời rồi. Cái thời Thanh Tuấn mới nổi rồi ca Tân Cổ giao duyên thời. Anh Thanh Tuấn này thôi là huyền thoại á, cũng là dạng huyền thoại. Thanh Tuấn, Thanh Kim Huệ, Thanh đi rồi. Thanh Tuấn giọng ca hỷ hữu đó. Dạ, dạ. Sao rồi có Lương Tuấn ca cũng giống hệt Thanh Tuấn. Dạ. Trang Dạ. Lương Tuấn thì trẻ. Lương Tuấn. Dạ. Hay quá. Thôi chắc thôi mình trò chuyện vậy thôi, mình sẽ còn quay thêm rất nhiều nhiều lần phải xuống đây làm tư liệu cho Hiếu nữa. Nhưng bây giờ thì chắc mời quý vị các bạn nghe vài bản đi ha. Anh, dạ. Có nhỏ ca, có nhỏ ở xóm này Con nhỏ sống qua ca luôn hả? Nó ca nhưng mà nó đi ca lại theo chuyện này nó còn chú gì nữa. Dạ. Thôi kệ vậy thôi, khỏi đi, bữa sau đi anh. Dạ. Bữa nào ấy. À có cái quà của anh không, anh mang vô gửi cho chú đi. Không. Đó em gửi anh cái gạo của em á. Dạ, 2 túi 10 kg. Dạ, em gửi anh. Dạ. Nói chung là với lại em có một tí quà. Đó, gửi anh trước. Rồi. Rồi dạ, thấy anh khỏe là làm vô. Dạ, em Điền, em tên Bửu Điền. Dạ. Dạ. Bây giờ thì xin mời quý vị các bạn chuẩn bị bước sang cái nghe một vài bản chú Hai, anh chú Thái Hai sẽ biểu diễn cho các bạn xem vài bản nha. Có con nào biết ca trầm cổ không? Ca cổ không? Trời, thôi bỏ đi, bỏ. Dạ, thưa anh đọc tấu vài bài đó anh cũng vui rồi. Dạ. Dạ. Ra ngoài kia ngồi. Dạ, rồi sẽ được khép lại video này ở đây nha. Bây giờ mà bà con đón xem cái video kế tiếp coi chú 2 tháng 2 biểu diễn như nào nha. Độc lắm luôn, một tay một. Đờn cho anh này tuổi với tôi rồi. Vậy hả?